183k. Đây là số lãi. Lãi ở trước tủ vừa mới phá. Đây mình có một chiếc tủ lạnh đã bị hỏng. Đây mình sẽ tháo rỡ ra trong bộ phận tủ lạnh những cái gì.
Các bộ phận của cái tủ lạnh khoảng 120 lít. Thì xem mình sẽ thu được cái gì. Đầu tiên là đồng. Đây là đồng sau khi tháo được đốc với lại đồng chạy quanh tủ. Nhìn xem này. Đây là khoảng 1 cân 7, 2 lạng rưỡi. 1 cân 7, 2 lạng đi. Đồng là 1 cân 7, 2 lạng. Đây là nhôm. Nhôm là cái dàn làm lạnh. Nhôm này được 4 lạng rưỡi. Sắt là được 16 cân rưỡi. Ở đâu? Nhìn nhầm rồi. Sắt này được là 15 cân rưỡi này. Đây này. 15 cân 7. Nhựa mình thu về được gần 7 cân. Rồi. Giờ mình sẽ tổng kết lại giá của từng chất liệu mình thu được. Đồng được 1,7 2 cân nhân với giá 200. Nhôm 4 lạng nhân với giá 27. Sắt 16 cân nhân với giá 8. Nhựa
nhựa dẻo nhân với giá 3.000 đồng. Đây là giá từng phế liệu rồi. Sau khi mình bán thu được về 503.000. Và trừ đi tiền gốc mình mua chiếc tủ này là 320k. Thì còn lại là 183k. Đây là số lãi mình lãi ở trước tủ vừa mới phá.